hello anh em mình. Đầu 4 van Fasstek. Sau bao ngày chờ đợi đã có hàng nha anh em ơi. Mẫu đúc nha anh em. Hiện tại là có 2 size. Một size 18-20 và 19-21 năm nha anh em ơi. 19-21 năm. Full combo. Tặng kèm cho anh em full nắp CNC nha anh em ơi. Full nắp CNC nè. Lò xo nè. Chén móng đồng tiền đã đầy đủ nha. Nắp cánh bướm ha. Rồi tò đầy đủ. Thì full combo như vậy nó chỉ có 2 đồng mấy thôi anh em ơi. Đó, anh em về là búa thôi ha. Cực kỳ đẹp. Gia công cực kỳ đẹp nha anh em ơi. Anh em cần nhu cầu thì cứ eBay cho em nha. Sau bao ngày chờ đợi chính thức đã có hàng rồi anh em ơi. Rồi, cảm ơn anh em đã luôn tin tưởng ủng hộ nha.